And we had a deceased donor kidney the following day. And the patient had a donor-specific antibody B7 with positive cross-matches before the administration of 2 doses of IGAS. However, the cross-matches turned negative after treatment with IGAS, enabling the renal transplantation. And this shows that the cross-matches were still positive after the first dose, was the facts, the CDC cross-match, but after the second dose, they turned negative. And this slide shows the level, the MFI levels of the donor-specific antibody B7 after administration, 6,000, decreasing to almost 0. And with time, they started to rise again. And now, 9 months after transplantation, these MFI levels are up to the pre-transplant levels. But it still maintains an excellent renal function. So this is a happy, healthy kidney transplant right after reperfusion. This slide shows the apparent blood flow in the upper kidney. I think it looks quite nice. And we used a standard protocol. However, we could not use the human monoclonal antibody because that would also be degraded by the enzyme. So we used reduction. Thymioglobulin will also be degraded by this enzyme. And we used tacrolimus, MMF, and steroids, and the generic formulations. And this is the renal function with the creatinine levels decreasing from 8 to 900 pre-transplant down to 100 after 20 days. And even though the antibody levels are back to the pre-transplant levels, it still has a creatinine of around 100. And we are now conducting a phase 2B study where the endpoint is to transplant the patients. And 2 weeks ago, I did the second transplant on a patient. And so far, she's doing fine with no signs of rejection whatsoever. So if this holds true with our very limited experience, I think this will open up the possibility for heavily immunized patients to be transplanted. This could also be used for ABO-incompatible transplantation and perhaps the treatment of antibody-mediated rejection. And there's also need for therapy like this in heart transplantation. And potentially there will also be non-transplant indications whenever IgG antibodies are involved. So, in summary, there are now convincing data on the use of generic immunosuppressants with identical pharmacokinetic and clinical outcomes after transplantation. And the main reason, of course, that it will give us the possibility to save a lot of money. Polyclonals are here to stay as induction therapy. I think more refined monoclonals will be developed. The optimal treatment modality with belatacept and biologics needs to be defined. And perhaps enzymatic degradation of IgGs is a novel type of therapy. So, this is Uppsala in the winter time. Thank you for your attention. Thank you so much. Yes, now we just discuss. Yeah, please, you can sit. Không biết rằng chúng ta thảo luận cuối cùng thảo luận hai đề tài này xong, ta thảo luận về mấy cái đề tài sau.
Từng cái một ha. Okay. Now we discuss this. Chúng ta biết rằng thuốc generic ở Việt Nam thì dùng nhiều lắm rồi, nhưng mà thuốc ức chế miễn dịch có, nhưng mà nó không có hệ thống, không có, chưa chuẩn mực. Và mỗi lần mà xuất hiện những cái thuốc ức chế miễn dịch lạ, ví dụ như xuất phát từ đây có một cái lô xuất phát từ Chile thì alo. Chúng tôi phải biện minh rất dữ, vì vậy chúng tôi phải làm một cái hội đồng rồi quyết định rằng là thuốc nào mà lạ mà xuất hiện thì phải ra một cái clinical trial. Thì vì nó xuất hiện mà y như rằng ai đó mua chừng 100.000 viên thuốc microferolate mofetil ở đâu đó ở đảo Ship hay là ở Chile gì đó, đem về không biết nguồn gốc, không biết chất lượng thuốc sao, rồi đem bán cho người ghép, rất là nguy hiểm. Thì hôm nay thì chúng tôi được diễn giả tự mình làm những cái nghiên cứu về cái sự đổi thuốc xuất phát từ những cái thuốc mà generic từ hãng Sandoz, là một nhánh của Novartis. Thì Novartis nói rằng nếu mà ta không làm thì người khác cũng làm, cho nên Novartis cho Sandoz làm cái này. Thì tôi có hỏi thì nó biết vậy. Thì cái thuốc này thì ở Việt Nam thì cũng có giấy phép rồi, tôi đã nhìn thấy giấy phép mới cho làm Sandoz này. Thì chúng tôi thấy rằng qua những cái study để chứng minh là generic là có tác dụng tốt, thì không biết diễn giả có trình bày như vậy thì quý vị có ý kiến gì không? Xin mời. Dạ, xin mời. Mời tiến sĩ Hiếu. Tiến sĩ Hiếu tiến sĩ Hiếu ở Bệnh viện 115 thành phố Hồ Chí Minh. Alo. Em xin phép hỏi một câu. Thế thì trong cái nghiên cứu của ông đã chứng minh rất là rõ là cái tương đương sinh học giữa cái tacrolimus thuốc gốc và tacrolimus thuốc thương mại. Tuy nhiên những cái nghiên cứu gần đây người ta cho thấy rằng là cái sự tiến thiên nồng độ tacrolimus trong cùng bệnh nhân, hay người ta gọi là within patient variability, thì rất là quan trọng. Thế thì người ta định nghĩa cái thông số này, tức là người ta lấy cái độ lệch chuẩn chia cho trung bình của cái nồng độ đáy tacrolimus và nhân với 100, thì chúng ta ra được cái độ biến thiên của cái nồng độ tacrolimus trong máu. Và người ta lấy cái ngưỡng là nếu như cái ngưỡng này nó vượt quá 20% thì nó sẽ ảnh hưởng xấu đến kết quả sau ghép, bởi vì cái nguy cơ hình thành kháng thể đặc điểm vì cho sau ghép nó sẽ tăng lên, nguy cơ mất tận ghép nó sẽ tăng lên, cũng như tỷ lệ thể ghép nó sẽ tăng lên. Thế thì có những cái nghiên cứu nào họ đang nghiên cứu về cái chuyện này ở cái thuốc tacrolimus generic chưa? Và nếu như mà so sánh tức là cái độ biến đổi của tacrolimus trong cùng bệnh nhân, tức là cái intra-patient variability giữa cái tacrolimus thuốc gốc và cái tacrolimus thuốc biệt dược, thì nó có sự khác biệt gì không? Bởi vì có một số ý kiến người ta cho rằng là nếu như phải chuyển đổi sang sử dụng cái tacrolimus mà thuốc gốc đó, thì khuynh hướng người ta là không chuyển đổi, bởi vì người ta cho rằng là cái độ biến đổi trong cùng bệnh nhân nó lớn hơn là cái tacrolimus thuốc biệt dược, và do đó cái nguy cơ cho bệnh nhân nhiều hơn. Và nếu như phải chuyển đổi đó, người ta sẽ chỉ sử dụng cái MMF thuốc gốc rồi thay vì sử dụng MMF thuốc biệt dược. Thế thì xin ý kiến của ông về cái gì không? Well, of course I don't have that data because I haven't done that, but I think these studies need to be repeated in a larger number of patients, and of course I have a suspicion what company that sponsored these trials. However, I
I think it's an open question what this variability really means for our patients. And looking at the overwhelming negative results with no difference in the important clinical parameters such as patient graft survival and incidence of acute rejection, I'm not sure that this variability, if it's there, is really that important. Trang hỏi câu thứ hai, tức là nếu như sử dụng cái tacrolimus mà thuốc gốc như vậy đó, thì cái nguy cơ hình thành kháng thể đặc hiệu người to như thế nào so với cái tacrolimus tiếp tục dùng? We haven't made that analysis because we were happy with the clinical outcome, so I can't tell you. So I have another question concerning the new biologic agent used in sensitized patient before transplantation. Thế thì tôi có câu hỏi nữa liên quan đến một cái thuốc sinh học mới, đó là cái IDOS mà ông vừa giới thiệu. Ở đây là một cái thuốc rất là mới, và khi nghe ông trình bày những dữ liệu như vậy thì chúng ta thấy rất là khả quan và rất là phấn khởi. Bởi vì chúng ta sử dụng một cái men mà chiết xuất từ cái con Staphylococcus pyogenes để chúng ta phân hủy cái IgG thành các cái mảnh SAB và FC, và cho chúng ta là mất tác dụng của cái IgG đi, để giúp cho chúng ta có thể ghép được những cái trường hợp mà mẫn cảm trước ghép, hoặc là chúng ta điều trị những trường hợp ghép. Thì đây là một hướng điều trị rất là hay. Nhưng mà trong cái phác đồ điều trị mà ông nêu đó thì các chị thấy là ông dẫn nhập bằng Adgam. Adgam là một cái kháng thể đa dòng chỉ tiêu Danfo mà sản xuất từ nhựa, về bản chất nó cũng là IgG. Thế thì nếu như mình sử dụng cái IDOS mà trên dẫn nhập bằng Adgam như vậy thì liệu cái Adgam nó còn tác dụng hay không? Và bởi vì cái men này không biết nó đặc hiệu cho cái IgG của cái kháng thể H2A hay không, hay là nó chung cho tất cả các IgG khác, thì nếu mình sử dụng như vậy thì tất cả các IgG mà có lợi trong cơ thể nó cũng sẽ bị phá hủy như vậy, thì cái nguy hiểm cho bệnh nhân như thế nào? No, the degradation is very species specific. There is a cross-reactivity with rabbits and human antibodies, but not with horse antibodies. So if you use ATGs made by horse. But to be honest, with our very limited experience, the smallest group possible, n equals 2, we can say, and we don't know if Adgam or ATGs are necessary because to get rid of the antibodies, but that was used just as a precaution, of course. But I'm very cautious still that, I mean, if something sounds too good to be true, it probably is. But still, I think it's very interesting. So I might be back a few years from now and tell you what's happening to the rest of the patients. Yeah. Okay. Yes, please. Dr. Campbell. Hello, thank you for your talk. We're from Australia, where patients have the choice between either having the generic or the branded drug. It's often obtained through the private pharmacies. It's subsidised by the government. Patient will pay slightly less if they opt to have the generic drugs. This means that a lot of patients at home will have both Sandoz and they'll have Prograf. And a lot of the nephrologists are telling the patients they're happy for them to take either, but not to mix them. So if they have a stock at home, they should either completely change or not. Now, if you're saying that they have the same bioavailability, would you support what these doctors in Australia are saying, or do you think that wouldn't be a problem? I think, whenever you are giving the patient the choice, it's always, I don't think that really there's any health concern. I think the risk of confusion is the main problem. And since we start all our patients on generics now, they don't like to be converted. We have this problem sometimes with the stable patients, with the conversion patients, that they have been having their kidney for 10 or 15 years. And sometimes it's hard to convince them that they should switch. The problem is, of course, that at least in Sweden, if you choose to go with the brand name, you have to pay the difference yourself. That was initially very expensive for the patients.
And in Sweden, usually patients will do what we tell them. Okay, great. Thanks for that. Yep. Thank you. Any question? Câu hỏi gì không? Tôi hy vọng rằng sau buổi hội thảo này chúng ta sẽ thấy rằng một cái cách phương pháp chọn lựa làm sao để chúng ta chọn một cái generic cho cái thuốc chế miễn dịch cho cái điều trị sau ghép. Thì cái điều trị sau ghép nó không phải giống như điều trị kháng sinh generic trong điều trị nhiễm trùng viêm họng hay là nhiễm trùng tiết niệu, mà nó là một cái vấn đề rất quan trọng, cho nên phải thí nghiệm, phải thử nghiệm đàng hoàng, và chúng ta phải bắt buộc những cái nhà mà làm thuốc generic á, phải chứng minh rằng thuốc họ đủ nồng độ, và khi mình thực hiện độc thuốc á, là phải là bảo đảm cái nồng độ, cái tác dụng của nó. Đồng thời vì generic á, là không có đầu tư để mà thí nghiệm nhiều, cho nên giá phải rẻ hơn. Thường thì chúng tôi đòi hỏi là phải giảm giá hơn 40%, giống như bên Mỹ. Thành ra chúng tôi hy vọng là như thế. Nhưng mà tại vì cái cơ chế đấu thầu của chúng mình là khổ lắm. Cái viên thuốc 50.000 đồng Việt Nam là thuốc brand name, nhưng mà cái thuốc generic vô nó đấu thầu nó chỉ cần bớt là 1 đồng thôi, 49.000 đồng thì nó trúng thầu, mà nó không đủ cho nó không vừa bán đắt mà vừa không có biết rằng là cái chứng minh được là nó có bảo đảm là nó có tốt hay không. Thì đó là cái vấn đề generic mà khi sinh ra Việt Nam chúng ta chắc chắn là phải có cái thái độ hết sức là bài bản, nếu không thì là mình sẽ có thể I have to be honest, of course, that there was a big skepticism in Sweden with generic immunosuppressants. But, and I don't want to sound like the marketing department of Sandoz, but still, Sandoz sounded to be a good partner to work with because of the extensive background with cyclosporin and clinical immunosuppression. But, oh yeah, there was a big skepticism initially, that now all Swedish transplant centers are using generic tacrolimus from Sandoz. Well, I don't want to go into that discussion because I might be in diplomatic trouble. However, I think a reliable producer is always good. There is a difference, however, between MMF and tacrolimus. And MMF is not considered to be a narrow concentration-dependent drug. At least we have that definition in Sweden. I mean, we have anti-epileptics, we have immunosuppressants. And there it's very important that the patient will end up in the therapeutic range. In my experience and in our opinion, there is not really a clearly defined therapeutic index with the use of MMF. So you might, or the patient might tolerate bigger variations, but I will not discuss the reduction in different countries. I'm wiser than that. At least I won't be invited to any of those countries. But anyway, we have option, idea and conception about the generic immunosuppressant. Okay? Tất nhiên là mình phải có quan điểm, phải không ạ? Quan điểm chứ không phải bạn đâu mà chúng ta cứ vô vào nó nói là chúng ta tin. Tất nhiên là Sandoz bữa nay là một cái hãng uy tín và có chứng minh, thì chúng tôi cảm thấy là có thể tin được. Đề tài tới đây thì có lẽ chúng ta đi sang còn 3 đề tài nữa, và chúng ta còn là như vậy là chúng ta còn một ngày nữa, nửa tiếng nữa, và cho nên chúng tôi xin mời báo cáo viên thứ hai, chúng ta bắt đầu. Xin báo cáo ngắn thôi. Xin mời tiến sĩ Hoàng Văn An. Tiến sĩ Thái Minh Sông. Where are you? Vậy xin mời vị tiếp theo.
xem hay. Hôm nay em xin nói một số vấn đề cái thuốc chế bị dịch dùng trong ghép thận. Thì chắc em chỉ nói cái kinh nghiệm của một số cái lý thuyết của một số cái trung tâm trên thế giới và cái kinh nghiệm ở chợ rẫy thôi, chứ không dám thay mặt nói về cái kinh nghiệm ở Việt Nam. Thì nó quá sức của em. Thì chúng ta biết rằng cái vấn đề cái sự ra đời của nhiều thuốc tiết chế của dịch theo thời gian và những tác dụng, những lợi điểm của nó đã kéo theo cái sự thành công của ghép thận và cái sự thải ghép cấp thì nó ngày càng giảm, cũng như cái đời sống của thận ghép thì ngày càng tăng. Nên là cái biểu đồ mà chúng ta đã coi được rất con rất nhiều. Cái nhóm ức chế bị dịch, cái nhóm ức chế bị dịch thì có nhóm thứ nhất là nhóm corticoid, nhóm thứ hai là nhóm ức chế calcineurin, cùng có hai thuốc là cái cyclosporina và cái tacrolimus, thứ ba là ức chế stansin, thì còn có hai cái là azathioprine và mycophenolate, và cái nhóm thứ ba là ức chế, nhóm thứ tư là ức chế mTOR, năm là cái nhóm kháng thể, và cái nhóm thứ sáu là cái nhóm ức chế interleukin 2, nhóm mới là cái nhóm block của trong tế bào, và cái beta-lacet là cái thuốc mới bắt đầu sử dụng trong một số trung tâm trên thế giới. Đây là cái cơ chế của các thuốc chế bị dịch. Em thông qua cái phần này là kinh điển này. Thì về thuốc điều trị trong ghép thận người ta chia làm 3 nhóm. Cái nhóm thứ nhất là nhóm ức chế miễn dịch dẫn dắt, cái nhóm thứ hai là ức chế miễn dịch duy trì, và nhóm thứ ba là cái điều trị chống thải ghép. Về cái thuốc này thì phân loại phân nhóm này. Thì trong cái dẫn nhập thì nó có thông thường nó có hai nhóm chính. Thứ nhất là cái nhóm ức chế thụ thể interleukin và cái nhóm kháng thể triệt tiêu lympho bào, là những nhóm kháng thể như là kháng thể đa dòng, kháng thể đơn dòng. Thì cái dẫn nhập theo khuyến cáo của Cardigo năm 2009 thì nó khuyến cáo là nên điều trị dẫn nhập với một chất sinh học như là một phần của phác đồ chế bị ở đầu ghép thận, đó là cái khuyến cáo 1A. Thì trong đó cái chế thụ thể interleukin 2 là được cái khuyến cáo được điều trị dẫn nhập đầu tay. Và cái nhóm thứ hai là nhóm kháng thể chế kháng thể triệt tiêu lympho bào như là ATG, Telegram hay là cái nhóm kháng thể đơn dòng như là UKT3. Thì đối với nhóm mà có bệnh nhân có nguy cơ cao á, nguy cơ miễn dịch cao, người ta khuyến cáo nên dùng cái nhóm mà cái chế kháng thể thì nó sẽ có hiệu mạnh hơn. Ngoài ra nó còn một số chất mới như là hoặc là cái khả năng mà hoại tử cái thận mà chậm chức năng đó, tức là những trường hợp mà người cho chết não chẳng hạn, thì chúng ta biết là những cái thuốc, một số thuốc nó tác dụng nó làm độc cho thận, đó là tập khuyến cáo là nên dùng cái nhóm mà ít độc thận nhất. Thì cái mục tiêu của chúng ta là làm sao chúng ta dùng thuốc chế miễn dịch làm thế nào đó để bảo vệ được thận ghép và phòng ngừa thận ghép. Thứ hai là duy trì tối ưu và giữ được chức năng thận về lâu dài. Thứ ba là để các dụng ngoại của thuốc chế miễn dịch, và thứ tư là bảo vệ miễn dịch để tạo sự ổn định cho bệnh nhân để chống tình trạng nhiễm khuẩn cũng như cái khả năng sinh ung thư. Thì cái khuynh hướng dùng chế miễn dịch duy trì theo thời gian thì theo
thêm một cái khuynh hướng ở Mỹ thì hiện tại thì chúng ta thấy những thuốc mà thông dụng trước đây vẫn xài đó, ví dụ như là azathioprine bây giờ người ta rất là ít xài, cái người dùng người ta cái đường nhiễm người ta đi xuống rất là nhiều. Cái thứ hai là cái nhóm prednisone thì cái khuynh hướng người ta cũng giảm dần, và có một số cái khuynh hướng là xài trong thời gian ngắn sau ghép, sau đó nó đi luôn. Và một số cái thuốc khác thì có chiều hướng đi lên, ví dụ như là MMF, ví dụ như là tacrolimus, hoặc là nhóm sirolimus thì có khuynh hướng nó chiều hướng đi lên. Đây là cái thống kê năm 2007 tại Mỹ, thì cái tỷ lệ xài các thuốc hiện tại. Theo cái điều kiện chế miễn dịch duy trì theo cái khuyến cáo của WHO thì một thuốc thứ nhất là sử dụng một thuốc ức chế penicillin và một thuốc chống chuyển hóa, hoặc có hay không có bacillus, đó là một khuyến cáo của B. Thứ hai là tacrolimus được đề nghị như một thuốc ức chế canxi đầu tay, khuyến cáo 2A, và mycophenolate được đề nghị là một thuốc chống chuyển hóa đầu tay, đó là một khuyến cáo 2B. Và nếu sử dụng thì thuốc ức chế mTOR thì khuyến cáo chỉ nên bắt đầu khi chức năng thận ghép đã hồi phục và ghép mổ đã lành, khuyến cáo 1B. Liều ức chế miễn dịch duy trì được đề nghị ở mức thấp, trong mức thấp nhất từ khoảng 2-4 tháng sau, nếu không có thận ghép. Còn với chế canxi-melin thì đề nghị tiếp tục nên dùng kéo dài suốt đời thay vì ngừng bỏ thuốc luôn, rồi ngừng thuốc. Và đối với prednisone thì được khuyến cáo là sử dụng sau tuần đầu sau ghép, và đề nghị tiếp tục sử dụng thay vì thuốc bỏ. Về cách dùng thì có thể phối hợp 2-3 thuốc, thì trong đó cái thuốc chế canxi-melin, chế tăng sinh, steroid và chế mTOR thì chúng ta có thể chọn thông thường là 3 trong 4 cái thuốc này, tùy theo từng tình trạng của bệnh nhân. Thì cái phác đồ chế miễn dịch mà được khuyến cáo là thứ nhất là dùng một nhóm dẫn nhập và 2-3 thuốc chế duy trì. Nếu dùng 3 thuốc duy trì và có nhiều cách dùng, có thể dùng liều bình thường hoặc là giảm liều theo cái nghiên cứu Simony, hoặc là dùng 2 thuốc đủ liều, hoặc là nếu mà khi bệnh nhân có những vấn đề ví dụ phải ngưng một loại thuốc cả, hoặc là có một số cái phác đồ thì người ta lại ngưng corticoid thì có thể dùng 2 số thuốc. Không dùng cái Neodan kèm theo không, hoặc là không dùng CSA kèm hoặc không kèm thay thế bằng Rabamine. Ngưng steroid sớm, giảm hoặc ngưng nhóm MMF hoặc là azathioprine, đó là một số cái cách dùng của thuốc chế miễn dịch trên thế giới. Thì ở giai đoạn sớm sau ghép thận thì ta khuyến cáo là nên phối hợp một cái canxi-melin tổng kèm với một cái chế tăng sinh và cái steroid. Cái FK là cái thuốc được ưu tiên trần lực, MF là thuốc ưu tiên trần lực. Đó là cái này. Và khuynh hướng dùng cái chế miễn dịch, đây là cái khuynh hướng của ở bên ở tại Mỹ thì chúng ta thấy rằng cái so với cái tacrolimus và cái cyclosporine thì cái tacrolimus có khuynh hướng được áp dụng được sử dụng nhiều hơn. Và với cái azathioprine thì với cái mycophenolate thì phenolate được sử dụng có mycophenolate thì có khuynh hướng nhiều. Và một số thuốc khác thì steroid thì sau thời gian giảm thì bây giờ có khuynh hướng đi lên. Thuốc dẫn nhập thì nó miễn ở các nước Âu Mỹ nó hơi khác với các nước châu Á. Thì ở Mỹ người ta khuyến cáo là dùng cái thuốc dẫn nhập là có dùng cái thuốc mà chế cái bào T, tức là cái ATG đó có thể nhiều hơn là cái nhóm chế interleukin 2. Thì tại sao chúng ta cần phải quan tâm đến những cái vấn đề của thuốc chế miễn dịch? Thứ nhất là thuốc chế miễn dịch thì nó có tác dụng là dự phòng thải ghép. Thứ hai là
Nếu chúng ta dùng không đúng mức thì nó sẽ đưa đến những biến chứng như là nhiễm trùng, như là ác tính, như là các bệnh khác như là bệnh tim mạch, độc thật hoặc là bệnh huyết thận. Đây là một số cái tác dụng độc của thuốc chiết điện dịch, đặc biệt là nhóm tim mạch và nhóm ác tính là hai cái bệnh rất là hay gặp, có thể gặp được và có thể gây khả năng tử vong khi thận ghép vào hoạt động tốt. Về khuyến cáo thì người ta khuyến cáo sử dụng nên kết hợp nhiều thuốc ức chế miễn dịch để giảm độc tính và giảm những cái hệ miễn dịch, đồng thời cân bằng cái sự thải ghét, làm sao thế nào cân bằng sự thải ghét và tác dụng phụ của cái miễn dịch. Về nguyên tắc thì dựa vào cái kháng thể kháng loại A cũng có tương hợp kháng loại A, cũng số lần ghép, chất lượng thận ghép hoặc là những đặc điểm của người Nhật để chúng ta chọn cái thuốc phân công phù hợp. Thì đây là cái khuynh hướng sử dụng cái thuốc điện nhập ở Hoa Kỳ. Thì chúng ta thấy rằng cái kháng thể cái ATG là cái nhóm kháng thể nó có vẻ nhiều hơn cái nhóm ức chế tập tim 2. Ngoài ra nó còn cái nhóm khác như là Adalimumab. Đây là thuốc chế miễn dịch xài duy trì của Hoa Kỳ và khuyến cáo miễn dịch phát đồ quốc tế nhé. Đây là cái kết quả sau 3 thập niên thì do sử dụng thuốc chế miễn dịch mới cũng như là những cái nghiệp ngày càng nhiều thì chúng ta thấy rằng cái kết quả càng về sau nó càng tốt hơn. Đây chúng tôi xin giới thiệu một cái phác đồ một số cái kết quả dùng thuốc ở trung tâm ASAN mà chúng tôi đi học trong thời gian vừa qua. Thì chúng ta thấy rằng thuốc điện nhập thì người ta cũng dùng cái kết hai nhiều hơn cái nhóm kháng thể đa dòng hoặc đơn dòng. Cái duy trì thì hai thuốc tương đương nhau, Tacrolimus và Salosartan. Về cái nhóm mà đây là cái nhóm mà nhiễm nhập thì rõ ràng cái này khi mới khởi đầu tôi nhiễm nhập, khi mới thời gian đầu mà nhân được bắt đầu tiến hành ghép thận thì mình cũng có chú thức nhiễm nhập, cái đó không chịu. Sau này thì dùng thuốc nhiễm nhập thì cái nhóm ức chế tập tim 2 tại ASAN có thể cứu được. Đây là Salosartan, nhóm ức chế tăng sinh. Đây là cái phác đồ tại ASAN áp dụng cho những trường hợp mà bệnh nhân có cái mẫn cảm cái nhóm nguy cơ cao đó, hoặc là nhóm khác nhóm máu, hoặc là những nhóm mà có cái mẫn cảm cao thì đây là cái Rituximab. Sau đó thì dùng plasma PDX và dùng cái IVIG, và sau đó thì cũng dẫn nhập bằng Similac và thuốc không được khác. Đấy, đề nghị cái suy sanh tăng tốc 5 tuổi mới xong đấy, tại vì còn 2 đề tài mà đứt pin 1 giờ 30 phút để chấm dứt. Thì đây là ở cái trung tâm khác ở Hàn Quốc mà thì ở chúng tôi cũng đã được đi học thì đây thì người ta phân loại ra cái nhóm mà nhức mắt mà mình không á, tức là tốt á thì có thể dùng Salosartan hoặc steroid, hoặc có thể không có dùng MMS. Còn nhóm mà nguy cơ thấp á, thì có thể dùng cạnh bên 2 nhiễm nhập và Tacrolimus, steroid và MMS. Còn nhóm mà có cái nguy cơ cao thì ta dùng ATG và nhiễm nhập và dùng Tacrolimus, steroid và MMS, và ta sẽ dùng điều trị phòng ngừa CMV và cái nhóm không hợp miễn dịch thì người ta cũng dùng tương tự. Cái phác đồ giảm cho bệnh nhân có nguy cơ cao. Thì chúng tôi xin thông qua cái phần bệnh viện Chợ Rẫy chút xíu. Thì chúng tôi ở bệnh viện Chợ Rẫy thì chúng tôi sử dụng cũng nhiễm nhập, và hiện tại đã cũng dùng nhiễm nhập và dùng bao cái phác đồ 3 thuốc. Thì với cái nhiễm nhập thì trước năm 2004 thì do không có thuốc thì chúng tôi không sử dụng nhiễm nhập, và từ 2004 đến nay thì chúng tôi sử dụng nhập các thường quy, có thường là dùng cái chế tại thứ hai đó là Similac, còn là những cái video ngày thứ tư. Còn chúng tôi có 5 cái ca đầu tiên mà
chúng tôi dùng Dinapac thì cái này là cái thuốc điện trợ, nó chúng tôi không xài, không có hại. Về ức chế bị duy trì thì chúng tôi từ năm 92 đến năm 2002 thì chúng tôi chủ yếu là dùng cái công thức Leora, CSA cộng với Imuran và Prednisone, và từ năm 2002 về sau này thì chúng tôi dùng cái hoặc là CSA hoặc là FK tùy bệnh nhân. Ví dụ nhóm mà nguy cơ tiểu đường hoặc là có nguy cơ cao về phải ghép thì chúng tôi dùng FK ví dụ vậy. Rồi chúng tôi có thể dùng cái MMF hoặc là MPA hoặc là Imuran. Thì cái Imuran thì chúng tôi đã dùng những bệnh nhân trước đó rồi thì chúng tôi tiếp tục dùng khi bệnh nhân ổn định. Còn MMF thì chúng tôi cũng là cái thuốc dùng rất là nhiều, nhưng khi có tác dụng phụ thì chúng tôi về đường tiêu hóa chẳng hạn thì thường chúng tôi sẽ đổi qua MPA, và chúng tôi thường duy trì cái Prednisone. Và đối với một số trường hợp gần đây thì chúng tôi có thể chuyển đổi qua cái Everolimus trong những trường hợp mà bệnh nhân ví dụ như có xử lý tim mạch, ung thư, xử lý tim mạch hoặc là có những CMV hoặc là GK virus. Thì cái kết quả này thì chúng tôi đã báo cáo rồi. Thì đây là cái kết quả mổ của chúng tôi. Với cái tỷ lệ thải ghép thì chúng tôi thấy nó cũng tương đương với các cái khác trên thế giới với cái cách dùng như là trên. Đây thì nếu mà chúng ta dùng cái phác đồ mà CSA với Imuran và Prednisone thì chúng ta thấy cái tỷ lệ thải ghép nó cao hơn so với phác đồ mà dùng vừa có những nhập Simolex, CNI và cái MMF và Prednisone thì cái tỷ lệ thải ghép nó hơn. Thì kết luận thì chúng tôi đã ghi nhận là thấy có rất nhiều tiến đáng kể trong việc khám phá những cái thuốc kiếm dịch mới, và đã từ đó làm giảm đáng kể cái tỷ lệ thải ghép thấp, thải ghép và góp phần kéo dài đời sống thận ghép. Vấn đề sử dụng thuốc chế miễn dịch thì làm thế nào để kéo dài đời sống thận ghép như đời sống bệnh nhân, giảm cái bệnh vụ và giảm biến chứng là cái mục tiêu của chúng ta. Vì vậy cái vấn đề phân nhóm bệnh nhân thì chúng tôi là có ý nghĩa. Báo cáo của tôi đến đây xin cảm ơn. Có lẽ là chúng ta sẽ có tiếp 2 báo cáo nữa rồi thảo luận nếu còn thời gian. Mời có duyên bác sĩ chuyên khoa 2 Tạ Phương Dung, trưởng khoa miễn dịch thành phố